Bếp quê miền Tây xin chào cả nhà. Hôm nay mình xin chia sẻ với cả nhà cách làm món bánh đúc gân lá dứa. Với cách làm này, bánh của mình làm ra có độ dẻo dai và giòn. Đặc biệt là mình không sử dụng hàng the, nước vôi trong hay nước cho tàu, mà lại rất an toàn cho sức khỏe nữa. Mời các bạn hãy vào bếp cùng thực hiện món này với mình nha. Nếu thấy cách làm này hay thì cho mình xin một like và đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé cả nhà. Với món bánh đúc này, mình sử dụng 100g bột năng, 90g đường thốt nốt, cùng với 100g bột gạo và 300ml nước lá dứa, kèm thêm một ít muối, một ít mè rang, cùng với 50g đường và cuối cùng là nước cốt dừa. Đầu tiên, mình cho 100g bột năng và 100g bột gạo vào tô. Tiếp theo mình cho thêm 50g đường cùng với nửa muỗng cà phê muối cho phần bánh của mình thêm đậm vị. Mình trộn đều phần bột này lên, rồi mình chia ra làm hai phần bột. Một phần bột mình sẽ làm màu trắng, còn phần bột còn lại mình sẽ làm phần bột màu lá dứa. Tiếp theo mình sẽ đi pha bột. Mình cho 300ml nước lá dứa vào tô. Rồi mình khuấy cho phần bột này tan đều ra luôn ha. Phần bột lá dứa mình đã chuẩn bị xong. Tiếp theo mình sẽ đi làm phần bột màu trắng. Với lượng bột này, mình sẽ sử dụng 60ml nước cốt dừa. Các bạn có thể sử dụng nước cốt dừa tươi cũng được, thì món bánh của chúng ta sẽ ngon hơn. Chúng ta cho nước cốt dừa vào bột, rồi mình cho thêm 260ml nước lọc vào luôn. Rồi mình khuấy đều cho hỗn hợp bột hòa tan với nhau. Tổng cộng lượng nước và nước cốt dừa mình cho vào phần bột màu trắng này là 300ml nước nha. Phần bột màu trắng mình đã khuấy xong. Lúc này mình sẽ cho phần bột nghỉ 30 phút nha các bạn. Trong thời gian đợi bột nghỉ thì mình sẽ đi làm phần nước đường ăn kèm với bánh đúc. Mình cho vào 90g đường thốt nốt, rồi mình cho vào 90ml nước. Phần nước đường này rất quan trọng và không thể thiếu trong món bánh đúc gân. Mình nấu cho nước đường tan ra và hơi sệt lại thì mình tắt bếp luôn ha. Nước đường của mình như vậy là được rồi nè các bạn. Lúc mình để nguội, nước đường sẽ đặc lại hơn nữa. Sau 30 phút bột nghỉ, bây giờ mình bắt đầu đi xên bột. Mình khuấy cho phần bột màu trắng đều lên. Rồi mình sẽ lượt qua gây để cho bột mình được mịn hơn ha. Trước khi xên, mình cho vào một muỗng canh dầu ăn để bánh của mình được mịn hơn. Mình dùng đũa bếp khuấy đều. Mình xên với lửa nhỏ cho đến khi bột hơi sệt lại.
Các bạn để lửa nhỏ và cố gắng khuấy đều, đừng cho bột dính vào đáy chảo sẽ dễ bị khét. Lúc này bột đã hơi sệt lại, mình khuấy hơi nhanh tay lên chút nữa nha. Mình sên cho đến khi bột đã không còn dính chảo, như vậy là được rồi nè các bạn. Mình sẽ tắt lửa luôn ha. Tiếp theo mình sên phần bột lá dứa luôn nha các bạn. Mình cũng lượt bột qua gây để cho bột được mịn hơn nha. Mình cũng cho vào một muỗng dầu ăn và sên tương tự như phần bột màu trắng luôn nha. Phần bột lá dứa của mình như vậy là được luôn rồi nè các bạn. Mình sẽ tắt lửa luôn. Mình chuẩn bị một khuôn, cho một ít dầu ăn vào và thoa đều để khi tráng bánh không bị dính. Mình cho một ít bột lá dứa vào khuôn trước. Rồi mình dàn cho phần bột này đều ra. Tiếp theo mình cho phân nửa bột màu trắng lên trên. Mình cũng dàn đều ra luôn. Như vậy mình xen kẽ giữa lớp màu trắng và màu xanh cho bánh đẹp hơn nha các bạn. Các bạn cũng không cần chan đều lắm đâu, vì lát nữa mình quậy lên để cho phần gân bánh tự nhiên. Cuối cùng là mình cho lớp màu xanh lá dứa lên trên. Rồi mình dùng đũa trộn hai phần này với nhau để cho bánh của mình có phần gân tự nhiên và đẹp hơn nha các bạn. Bánh đúc của miền Bắc á, thì người ta sẽ làm màu trắng, lại có những hạt đậu phộng ở bên trong. Còn ở miền Nam các bạn thường sẽ thấy bánh đúc có gân, bánh đúc mặn, mà bánh đúc mặn thường là của người Hoa. Bánh mình chan đã đều rồi và nước cũng đã sôi rồi, mình sẽ cho vào nồi hấp luôn ha. Rồi mình đậy nắp lại, hấp với lửa vừa trong khoảng 30 phút. Trong thời gian đợi hấp bánh thì mình sẽ đi làm phần nước cốt ăn kèm. Mình cho vào nồi 150 ml nước cốt dừa. Tiếp theo mình cho vào nửa muỗng canh bột gạo. Cùng với một muỗng canh đường. Một ít muối cho nước cốt dừa chúng ta thêm đậm vị. Rồi mình khuấy đều lên. Nước cốt thì mình nấu ở lửa nhỏ nha các bạn. Mình nấu với lửa nhỏ, cho nước cốt hơi sệt lại, rồi mình tắt bếp. Sau 30 phút, mình thấy bánh trong lại là bánh đã chín rồi đó các bạn. Mình sẽ tắt lửa rồi lấy ra để cho nguội ha. Bánh của mình đã nguội rồi, mình sẽ lấy bánh ra khỏi khuôn.
Bây giờ mình sẽ cắt thành từng miếng nhỏ và mời cả nhà cùng thưởng thức với mình nha. Các bạn nhớ thoa một ít dầu ăn vào dao chặn để khi mình chặn bánh không bị dính nha. Do mình dùng nước lá dứa tự nhiên nên màu sẽ không được đậm nhưng rất an toàn cho sức khỏe. Bánh của mình lên màu gân rất đẹp luôn nè các bạn. Với công thức và cách làm này, mình không sử dụng hàng the, nước vo trong hay nước cho tàu mà bánh mình làm ra có độ giòn dai rất ngon. Các bạn hãy thử vào bếp làm món bánh này để chiêu đãi cả gia đình mình nhé. Với món bánh đúc gân lá dứa này, đầu tiên mình sẽ chan lên một ít nước đường. Nước đường lúc nãy mình thắng kẹo rất là ngon luôn nè các bạn. Nếu các bạn thích ăn nhiều thì mình có thể chan nước đường nhiều nha. Các bạn thích ăn béo thì mình chan thêm một ít nước cốt. Cuối cùng mình cho thêm một ít nè và một ít đậu phộng lên cho thơm ha. Mời cả nhà cùng thưởng thức với mình nha. Bánh đúc của chúng ta mềm và có độ dai sừng sực. Miếng bánh thì thơm mùi lá dứa. Bên ngoài với vị ngọt thanh của đường thốt nốt, kèm với vị béo của nước cốt dừa, kết hợp cùng mè rang và đậu phộng, làm cho món bánh đúc này ngon không thể cưỡng lại luôn đó các bạn. Một lần nữa, Bếp Quê Miền Tây rất cảm ơn các bạn đã xem video và đăng ký kênh ủng hộ trong thời gian qua. Chúc các bạn thực hiện thành công món bánh này. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.